mọi người và chào mừng mọi người đến một cái vlog mới của mình. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ những khoản chi phí mà mình phải chi trả trong vòng 1 năm và có những khoản theo tháng nữa để cho các bạn tham khảo về các chi phí và số tiền hợp lý để đi du học Canada. Thì mọi người có thể tham khảo về chi phí đi du học Canada của mình nha. Và chúng ta hãy bắt đầu. Thì chi phí đầu tiên có một chi phí khá là quan trọng và cũng khá là lớn, đó chính là chi phí học phí. Học phí thì mình sẽ đóng theo kỳ, thì tùy vào các bạn đi du học Canada dạng gì. Nếu mà các bạn còn là học trường cấp 3 thì học phí sẽ chi trả theo năm. Còn nếu mà các bạn học theo chương trình sau cấp 3, ví dụ như là cao đẳng hay là đại học, thì chi phí sẽ được chi trả theo kỳ và tùy vào những môn mà các bạn chọn trong cái trường đó. Nói về cấp 3 thì ở đây sẽ có hai loại trường cấp 3. Thì một là trường công và hai là trường tư. Nó cũng khá là, thì là trường công tất nhiên là giá học phí nó sẽ mềm hơn, thì việc chi trả của mình sẽ tầm khoảng từ 10 mấy ngàn tới 20.000 đô một năm. Còn đối với những trường tư thì họ sẽ có một cái mức học phí khá là cao, tầm khoảng 30 tới 40 ngàn, nhiều khi lên tới 50.000 đô một năm lận. Nhưng mà theo mình đánh giá thì chất lượng học thì vẫn như nhau hết, nên là các bạn có thể cân nhắc về muốn tiết kiệm chi phí và vẫn muốn đi du học nha. Hai loại trường sau cấp 3 đó chính là trường cao đẳng và trường đại học, người ta gọi là college với lại university. Thì trường cao đẳng sẽ có một cái mức học phí mềm hơn rất nhiều so với các trường đại học. Bây giờ hiện tại mình đang học trường cao đẳng, thì trường cao đẳng của mình sẽ mất tầm khoảng mười mấy ngàn một năm cho tới 20 ngàn một năm, thì nó cũng không quá là mắc. Như chương trình mình học là chương trình của Science luôn, nên là mình thấy cái mức học phí này là hợp lý và chi trả theo kỳ chứ không phải là theo năm một lần. Nên là tùy vào kỳ đó mình tách bao nhiêu môn, thì hầu hết các trường sẽ chọn tính học phí dựa trên cái số tín chỉ mà bạn tách. Thì họ có để một cái bảng luôn, như là bảng từng cái tín chỉ nó sẽ là bao nhiêu, và họ sẽ nhân lên và cộng lại tùy vào nhu cầu môn mà bạn tách và những cái môn bạn học và chương trình của bạn học nữa, thì nó ảnh hưởng tới cái mức học phí mà bạn chi trả theo một năm. Nên là các bạn phải hỏi trường cho thật kỹ để cho một cái con số chính xác. Tới sau học phí đó chính là những chi phí mà bạn phải đóng kèm theo học phí. Thì học phí là một mức giá cơ bản khi bạn được đi học thôi, nhưng mà tuy nhiên là các bạn phải đóng thêm những cái khoản phí khác nữa kèm theo học phí để có. Thì theo mình thấy là bây giờ mình đang có một cái bảng invoice và người ta sẽ ghi sẵn là những cái mục gì. Thì đối với mình thì tùy vào những môn mà các bạn đã chọn. Tuy nhiên là những môn mà mình đã chọn thì hầu hết là mình phải làm lab. Cái chi phí lab và chi phí thí nghiệm sẽ được tính riêng, không tính trong học phí, nên là các bạn cũng phải trả thêm một cái khoản nào đó cho những cái môn mà có dùng đến lab. Những cái chi phí khác nữa như là service fee nè, union fee, activity fee, thì thường mình sẽ gọi chung đó chính là student life fee, là những cái hoạt động mà bạn hoạt động trong trường. Ví dụ như bạn đăng ký môn hay là bạn tham gia câu lạc bộ, thì tất cả mọi thứ đó đều được tính phí, người ta gọi là student fee. Một cái khoản phí không thể kém và rất là quan trọng đối với những người mọi người, đó chính là bảo hiểm y tế. Thì mọi người lúc nào cũng quan trọng cái insurance này, đặc biệt là khi bạn bệnh hay là bạn cần đi bệnh viện thì bạn cũng phải cần có một cái bảo hiểm của tỉnh bang. Và tất nhiên thì bảo hiểm thì bạn phải đóng tiền vì bạn không phải là một công dân ở đây. Cái mức phí đóng tiền bảo hiểm y tế cho một kỳ của bạn thì sẽ dao động tầm khoảng 189 đô theo trường của mình. Là những cái phí như là sách vở, textbook. Thì trong cái quá trình bạn học thì có những môn họ không cần bạn phải mang theo sách vở và bạn chỉ cần coi những cái giáo án của thầy cô. Nhưng mà đối với những môn mà họ cần sách vở thì cái phí đó nó sẽ rất là mắc. Nó sẽ dao động tầm khoảng từ 50 tới 200 đô cho một cuốn sách giáo khoa. Ví dụ như một cuốn sách này của mình thì nó cũng khá là dài như thế này, cái lúc mình coi thì sẽ tầm khoảng 100 mấy đô. Cái tiếp mà mình có thể giúp các bạn saving được một cái khoản tiền của textbook, một là các bạn đi tới thư viện, các bạn mượn sách. Vui lòng không bao giờ ghi lên tất cần các bạn bảo quản sách vở tốt trong cái quá trình học và các bạn trả cho thư viện đúng hạn. Cái thứ hai sẽ là các bạn phải mua sách cũ. Như mình thì mình đang mua sách cũ ở trên Amazon, nên là cuốn này của mình là tầm khoảng 100 mấy đô, nhưng mà giảm giá, mình mua cuốn cũ thì giá sẽ là 20 đô. Tuy nhiên là cái sách này nhìn nó sẽ rất là dày và sẽ rất là nặng mỗi khi mình lên trường, nên là nếu mà các bạn không muốn mua sách cũ hay là không muốn mượn thư viện nhưng mà các bạn muốn saving một khoản tiền thì mình highly recommend các bạn phải mua ebook, là sách online. Thì các bạn có thể không cần phải mang vác đi suốt ngày và có thể dễ dàng truy cập hơn và giá cũng sẽ mềm hơn theo như mình biết.
Cái chi phí cuối cùng đó chính là chi phí phương tiện công cộng, thì thường trường sẽ đính kèm cái phí thẻ đó trong cái học phí luôn. Tuy nhiên, với một số bạn khi tới với Canada, đặc biệt là những bạn học sinh cấp 3, thì cái chế độ này nó chưa bao gồm trong cái chế độ học phí nào của mình. Nên là mình cũng phải chi trả một cái số tiền nếu mà các bạn muốn sử dụng phương tiện công cộng. Thì đây là có 2 loại đi phương tiện công cộng và 2 loại thẻ khác nhau, thì thường sẽ là màu xanh và thẻ màu cam. Thì màu cam sẽ dành cho những đối tượng đặc biệt, và đặc biệt là những học sinh cấp 3, bạn có thể dùng thẻ màu cam vì chi phí một lần bạn tap mất tiền khi bạn đi phương tiện công cộng nó sẽ ít hơn cái thẻ màu xanh. Thì chi phí màu cam sẽ tầm khoảng 2 đô.15. Đó là những cái mức phí bắt buộc và kèm theo học phí mà các bạn phải đóng để các bạn được học tại ngôi trường, đi du học tại Canada. Thì chi phí thứ hai là chi phí không thể không nhắc tới và cũng quan trọng không kém so với tiền học phí, đó chính là phí nhà ở. Thì đặc biệt là những bạn ở trong ký túc xá hay là ở trong cái campus của trường, đặc biệt là trường đại học hay là cao đẳng, thì cái chi phí này mình sẽ đoán là rơi tầm khoảng từ depend on cái service mà bạn chọn, đó chính là cái loại phòng hay là có dịch vụ ăn uống, thì nó sẽ khá là mắc so với những cái bạn mà thuê ngoài. Nếu mà các bạn không có ở ký túc xá hay là không có ở trong campus trường, 3 kiểu: một là mình thuê nhà, hai là mình thuê phòng, và 3 là mình ở homestay. Homestay thì cũng như là mình ở trong campus trường, tuy nhiên mình sẽ ở chung với gia đình người bản xứ, nên là cái chi phí đó nó sẽ dao động tầm khoảng từ 10.000 tới 15.000 một năm cho tất cả các chi phí ăn ở, cả ăn uống, vì mình sẽ ăn với người bản xứ luôn. Mà ai có thuê nhà thì họ sẽ chọn cái share phòng hay là share nhà, thì tiền nhà nó sẽ đỡ hơn rất nhiều. Tuy nhiên cái chi phí này nó cũng sẽ dao động tầm khoảng từ 600 đô tới 1.200 đô cho một tháng. Còn đối với mình là mình thuê phòng, cái phòng mình đã tìm được một mức giá khá là tốt và mình không cần phải share với ai hết. Chi phí này của mình sẽ chi trả cho là 800 đô một tháng. Thì ăn uống ở đây thì tùy vào cái nếp sống của mỗi người, nhưng mà nếu các bạn muốn tiết kiệm thì chi phí sẽ rơi tầm khoảng 250 một tháng. Thì tiền đi chợ và tiền nấu ăn thì mình, dĩ nhiên là cái số tiền mà mình nghĩ là mình chi trả cho việc ăn uống, đi chợ và nấu ăn cho một tháng khoảng tầm 350 đô một tháng thì nó sẽ thoải mái hơn. Đối với những bạn mà đi có phương tiện riêng như là đi xe hơi, chi phí chi trả thêm nó cũng sẽ hơi cao hơn so với các bạn đi phương tiện công cộng, đó chính là tiền bảo hiểm xe. Còn cái tiếp theo là tiền xăng dầu, tiền parking, những cái shopping với lại ăn ngoài. Đây thì những cái giá ở trên kệ thường sẽ là những cái giá chưa có tính thuế, và tùy vào tỉnh bang thì có những cái mức thuế khác nhau. Thì thuế ở bang British Columbia này sẽ là 12%. Các bạn cũng có thể tính toán một cái phần nào đó. Tuy nhiên đối với mặt bằng chung thì thuế ở đây khá là cao. Thật. Và đặc biệt nếu mà các bạn có thể đi ăn ngoài hay là ăn nhà hàng đi nữa thì các bạn cũng phải, không những mình phải chi trả cho thức ăn mà mình hãy chi trả cho những cái tiền dịch vụ cho người phục vụ nữa, người ta gọi là tiền tips. Nên là cái mức đó nó cũng khá tốn mình cũng khá là nhiều. Một bữa ăn của mình sẽ dao động tầm khoảng 50 đô cho một lần. Nên là so với mình nấu ăn ở nhà thì tất nhiên là nấu ăn ở nhà sẽ tiết kiệm hơn rất là nhiều cho mình. Và để mình cho các bạn xem một cái tổng quát hơn về tổng chi phí mình đã spend ra cho du học Canada, thì bây giờ mình sẽ tính tổng số tiền mà mình đã chi trả trong vòng một kỳ vừa qua gồm cho 4 tháng. Thì đối với học phí thì mình sẽ có bảng thông tin ở đây, thì mình sẽ để trên màn hình. Thì tuition, học phí của mình của international student, vì mình không phải là công dân, thì sẽ là 5.845. Và kèm theo đó thì mình sẽ chi trả rất nhiều phí khác nhau. Ví dụ như là những cái bảo hiểm y tế, những cái activity và những cái orders fee mình cũng sẽ để trên đây cho các bạn. Mình sẽ không tính cái phí bảng điểm ở trên này, tại vì phí bảng điểm là dùng để gửi bảng điểm cho các trường khác nhau, nên là các bạn cũng có thể không cần dùng đến cái này, nên là mình sẽ trừ ra, mình sẽ không cộng vào đó. Thì tuy nhiên mình sẽ cộng những cái phí khác ngoài trừ học phí ra để cho các bạn xem là mình đã phải chi trả cho như thế nào. Ngoài trừ học phí ra thì mình phải đóng thêm phí, thì tổng thì sẽ tầm khoảng 837 đô 64 cent. Thì mình sẽ cho là 837 đô
cho một kỳ. Phí này nó cũng khá là mơ hồ bởi vì họ sẽ có những cái mục khác nhau, nhưng mà tại vì mình bắt buộc phải đóng nên là mình cũng phải đóng thôi. Thì là tổng chi phí mà mình chi trả cho trường thì sẽ tầm 6.682 đô cho tất cả các phí của trường học. Còn về nhà ở thì mình sẽ ở một tháng là 800 đô một tháng, trả 350 đô cho những cái hoạt động ăn uống một tháng của mình luôn. Thì một kỳ của mình sẽ chi trả tầm khoảng 11.282 đô. Phí này nó cũng khá là hợp lý tại vì mình đang ở cao đẳng nên là học phí mình đã không quá mắc rồi. Tất nhiên là trong bảng chi phí này mình chưa có bao gồm tiền phí sách vở, bởi vì tiền phí sách vở cũng tùy vào các môn và các bạn phải mua riêng chứ không có mua thông qua trường, nên là mình cũng không có đoán được, nhưng mà mình có thể tùy vào bộ môn bạn học và bạn có bắt buộc mua hay không. Còn mình thì một kỳ vừa qua mình học nhưng mà mình chỉ mua có một cuốn sách thôi, nó cũng không quá là nói là được gì cả, không có cộng tiền sách vở vào, nên là các bạn cũng hãy trừ hao những cái chi phí phát sinh thêm một lần mà các bạn có thể đối mặt khi các bạn đang đi học và đi du học tại Canada. Và tới đây cũng là kết thúc cái video của mình, và mình hy vọng những thông tin mà mình chia sẻ được có thể giúp ích cho các bạn đang lên kế hoạch đi du học Canada, đặc biệt là du học tới tỉnh bang của mình là BC. Thì nếu mà các bạn có thấy cái video này hữu ích và muốn có những cái video tiếp theo nói về du học Canada nữa thì đừng ngần ngại mà hãy like, share, subscribe cho kênh của mình nha, và cảm ơn mọi người.